Xin kính chào quý vị và các bạn. Hiện bây giờ tôi đang có mặt ở nhà thờ giáo họ Xuân Hòa. Nhà thờ giáo họ Xuân Hòa ở xã Thần Lĩnh, tỉnh Nghệ An, thuộc giáo xứ Xuân Mỹ, giáo hạt Nhân Hòa, giáo phận Vinh. Chúng ta cùng chiêm ngắm vẻ đẹp kiến trúc của ngôi thánh đường cũng như vùng đất ở đây nhé.